Ô kìa đúng không? Tí vào. Từ tích nó bạch tốt rồi. Ôi héo nè. Héo nè. Ê à đây à. Ui chơi sợ anh các bạn nhé. Tao chậm một tí. Tạm có. Bà, mình xuống phục mai bong bồn đừng tu sân cái chân ở cái này bà xuống phá cung một căn channel primitive delay cake. Bà ngày năng dương miên mi rung bà hết bầm pong bà. Hỏi công khong vô. Hai hợp pin đã đâu mấy biết máu mà bạch AVC ấy. Thơ nhằm tại anh nhầm đâu. Ta là dương từ tam đan tu sân pi là biết thơ ở cái này. Bà lại này dương bỏ hết hai món này dương dùng mì từ sau hai vô về màu đại chỉ mùi nâng này bỏ dương xào bò hay rung chỉ mùi nâng bỏ hết bỏ dương bò tốt đấy bố mày bà lại này mì dương hai vậy dương đậm mùi xào bầm bông chặt anh em pin nè nó thời tiết mà ao được rồi mình thì hai vị mà thơ ấy thơ mà anh xì đấy với nè phong dừng rung bia chém á bà thấy chấm máu vì sợ chọn mùi từ say mi khi này bọn thế nó không bọn ở đây dương vô vi tới bầm buông cho mũi khăn bao dương mà tòng tiết hay chấm nhâm không chấm mơ pin nẹt tiết mơ này mới tiết đăng tại vì khăn mà khăn chua mà nó dương ngày nay dương nhâm đại không bà là mi rung cho mùi phần buông dương hai vậy về toàn máu phong ta dương lụ lươn này lụn ngồi rồi ôi mình tên chụp á dương sao nó dương tại chiết lắm không suối món đậm tê trong đó bật tức
Môi nữa. Nhìn cho cái bao nha. Ngon. Thơm bạn chị đá. Chưa. Ô, chưa ăn đúng không? Tiếc quá. Chưa tích món bạch chút rồi. Ôi, tức này nè. Ngày pí về một lối xí tới. Trời mấy. Trời mấy. Một lối xí bỏ anh tới. Trời áp này. Xí bỏ anh lên. Trời mà này ơi. Quên mô. Trời. Quên anh. Chọc bộ ảnh này hai viên mà thơ với ớt mà thơ với là một lối xí. Trời mấy. Mơ bỏ hạt mà câu xí ở linh ơi hoài cho mớ hoài hoài anh đang đón rồi hai em bỏ chóp mà hành lý nó đó con thảm hoa bố bạn tạm đam là hot đó cho cả complete. Chụp like subscribe xem nè, mùi phong bye bye.